Hello, xin chào anh em đã quay trở lại với kênh Cá Coi. Lại là mình và anh Đại trong chương trình Trà đá Crypto. Trong cái thời gian vừa qua thì kênh Cá Coi đã chia sẻ rất là nhiều về tình hình kinh tế vĩ mô. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại một chút về cái thị trường crypto, và đặc biệt là hôm nay chúng ta sẽ nghiên cứu sâu hơn một chút về công nghệ để mà xem là cái thị trường ở trong tương lai sẽ có những cái xu hướng gì, sẽ là cái xu hướng mới mà bùng nổ trong cái thời gian tiếp theo. Vậy thì hôm nay xin mời anh Đại có thể chia sẻ một chút cái quan điểm của mình được không? Ok, hôm nay mình đã chuẩn bị trước một số các cái thông tin rồi thì trước khi bắt đầu vào cái chương trình ngày hôm nay thì hỏi Tùng một chút đi, là để khi bắt đầu đầu tư vào crypto thì điều thì em nghĩ đến là gì? Thì đương nhiên rồi, khi mà đầu tư đúng không, thì chúng ta phải nghĩ làm sao đến cái việc mà làm sao chúng ta có thể mua này, bán được này, và đặc biệt là lưu trữ làm sao mà để nó gọi là cái tài sản của mình mà làm sao để nó an toàn một chút. Đó thì có lẽ đây là cái suy nghĩ mà không phải chỉ riêng em đâu, mà Đúng có rồi. lẽ là sẽ là rất là nhiều người. Thực ra đấy là cái suy nghĩ chung của rất là nhiều những cái gọi là nhà đầu tư F0 đi vào cái thị trường, bởi vì là khi mà mình đến một cái thị trường mới thì cái điều an toàn luôn là cái mà mình quan tâm nhất. Vậy thì hôm nay bọn mình sẽ muốn nói đến đó là những cái xu hướng về ví, những cái nơi mà lưu trữ về crypto để cho cái làn sóng bull run tiếp theo, khi những cái người đầu tư mới họ tham gia vào thị trường thì họ có được một cái nơi lưu trữ và giao dịch crypto rất là tốt. Thì giả sử bây giờ đi, một cái sàn giao dịch mà nổi tiếng nhất và phổ biến nhất là Binance, thì khi mà em giao dịch trên đó thì em sẽ có một cái tài khoản, đúng không? Và trong cái tài khoản đó thì nó sẽ có một cái địa chỉ ví. Tuy nhiên thì địa chỉ ví này thì Binance sẽ là người nắm private key, và mình hoàn toàn là tin tưởng vào Binance để họ có cái private key đó. Cái điều này nó rất là bình thường thôi. Giả sử nhà đầu tư nhỏ lẻ như anh với em thì cái điều đó nó không phải là một cái vấn đề quá lớn, bởi vì anh em đã hiểu một chút về Binance rồi và mình rất là tin tưởng họ, mình đưa cái token lên sàn của họ thì mình không có vấn đề gì. Tuy nhiên thì nếu mà với một cái quỹ đầu tư đi, họ có tài sản hàng trăm triệu đô, hàng tỷ đô, thậm chí hàng chục tỷ đô, họ đầu tư vào crypto thì họ sẽ yêu cầu là nhiều hơn thế. Họ sẽ không muốn là một cái bên thứ ba như Binance được cầm hoàn toàn cái tài sản của họ. Có kiểm soát được đúng không? Đúng rồi. Và nó cũng là cái tư tưởng của toàn bộ thế giới crypto, khi mà ai cũng muốn là nắm giữ cái tài sản của mình, nắm giữ những cái thông tin của mình. Thế nên rằng là cái việc mà có một cái ví non custodial, những cái ví mà mình cầm thực sự private key và faces của mình, thì nó là một cái nhu cầu khá là quan trọng trong toàn bộ cả thế giới crypto. Thì anh nghĩ rằng cái này nó sẽ là một cái mảng mà rất nhiều bên đang muốn đầu tư và muốn building trên cái Đúng rồi, bởi vì em thấy cũng dạo gần đây đúng không, chúng ta cũng thấy là cái thông tin của Pantera với cả Crypto.com đã đầu tư vào cái ví của Bravos, hình như là đã gọi được cái vốn là 10 triệu đô đúng không? Đúng rồi. Thì trong cái thời điểm này là cái mùa mà gọi là downtrend đi, thì rất nhiều các đội nhóm đã tập trung vào xây dựng sản phẩm, và những cái ví này cũng đã được gọi là đầu tư khá là đáng kể. Vậy thì hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào so sánh cái sản phẩm của các cái ví để mà chúng ta tìm hiểu xem là các cái sản phẩm đấy đang có vấn đề gì, đang có lợi thế gì, và đâu là những cái mảng mà tiềm năng chúng ta có thể đầu tư khi mà tham gia vào cái ví này. Thì chúng ta sẽ phân tích 3 cái ví chính, một là MetaMask, hai là Subwallet và ba là C98. Tại sao lại chọn ba cái ví này? Bởi vì là mình sẽ nói rằng là cái MetaMask là cái ví tương đối phổ biến ở trên thị trường, và rất nhiều bên, rất nhiều những cái DApp, rất nhiều những cái trang web thì họ chấp nhận kết nối bằng MetaMask. Hai ví tiếp theo mình muốn nói đến ở đây là Subwallet và C98. Thì hai ví này đều đang có một cái đội phát triển, đội dev người Việt Nam, và một ví thì là với C98 đã có token rồi, còn ví Subwallet thì chưa có token. Thì nói đến đây có thể là anh em hơi dị ứng một chút đi. Lại là các cái dự án mà liên quan đến Việt Nam đúng không? Đúng rồi. Thì nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Việt Nam, người ta sẽ nghĩ Upbo, nhưng mà thực ra thì nó cũng không phải vậy. Bởi vì là nếu bạn ở bên nước ngoài ấy, các bạn sẽ thấy rằng là người nước ngoài rất là coi trọng những cái dự án mà có dev là người Việt Nam. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái gọi là crypto adoption của Việt Nam đứng đầu thế giới rồi. Đợt gần đây nó có những cái bài research thì nó thấy rằng là cái độ nhạy bén của thị trường Việt Nam với crypto là rất là lớn. Và các dự án của Việt Nam nếu mà có một cái đội gọi là đội phát triển mạnh mẽ và nghiêm túc với sản phẩm của mình, thì anh tin chắc là một cái tương lai không xa sẽ có một cái kỳ lân thực sự ở trong cái mảng crypto này là của người Việt Nam. Thực ra thì chia sẻ thêm cái này một chút, thì về cái góc nhìn em thấy là về cái vấn đề về văn hóa một chút đi. Đôi khi là cái người Việt Nam của mình họ lại có cái tư tưởng, có nghĩa là họ
thực sự là họ dị ứng với những cái sản phẩm mà chính từ những cái người từ cái đất nước của mình. Em không hiểu tại sao mà cũng có rất nhiều các cái sản phẩm Việt Nam thực sự là tốt và thậm chí là được trên thế giới đánh giá rất là cao, nhưng mà chính bản thân người Việt của mình lại đi kỳ thị, lại đi có những cái lời lẽ có lẽ là không thực sự là hay lắm và không đúng bản chất lắm về chính cái đội ngũ và sáng tạo của do cái Có người nghĩa Việt là mình tạo ra. người Việt cảm giác hơi xính ngoại một Đúng. chút đó thì ok, đấy là những cái mà mình cảm thấy là có thể chia sẻ với các bạn. Và một cái điểm nữa mà cũng rất có lợi thế nếu mà em theo dõi những cái dự án của người Việt nhá, Của người Việt là các cái thông tin nó sẽ có bằng tiếng Việt. tiếng Việt đúng rồi, bởi vì Và là không phải anh em nào cũng đủ kiên nhẫn và để mà đọc hết những cái tài liệu tiếng Anh. hoặc là tiếng Anh cũng khá là nhiều anh em là ngại đấy, thì Đúng đây rồi. cũng chính là một cái mà em nghĩ là một cái rào cản để mà đôi khi rất là nhiều anh em muốn đầu tư vào crypto, nhưng mà đôi khi là vì cái rào cản ngôn ngữ đâm ra là thành ra là họ lại có những cái bước e ngại. Thì với các cái dự án mà của người Việt đúng không, thì rõ ràng là chúng ta sẽ tiếp cận một cái ngôn ngữ mẹ đẻ, thì đây cũng là một cái lợi thế khá là hay của các cái dự án của Việt Nam mà so sánh với các cái dự án quốc tế đúng không? Ok, chúng ta sẽ đến cái phần chi tiết mà so sánh ba cái ví này để xem là qua cái sản phẩm đó thì chúng ta có thể đánh giá được thế nào về cái dự án và liệu có tiềm năng nào đầu tư ở trong những cái dự án về mảng ví này không. Thì đầu tiên chúng ta hãy nói đến vision đi, là cái tầm nhìn của các cái dự án. MetaMask thì hướng tới họ là một cái cổng đầu vào cho tất cả người dùng crypto để tiếp cận với cái thế giới crypto. Và đây là một cái tầm nhìn tốt cũng như là cái mục tiêu cuối cùng của hầu hết các dự án ví. Dự án ví nào cũng sẽ muốn cái mục tiêu cuối cùng mình là dominate thị trường, là nơi mà thu hút được nhiều người dùng nhất có thể. Số lượng người dùng sẽ là cái thứ quyết định là sự thành công của một dự án ví hay không. Subwallet tương tự thì họ cũng đang muốn dominate cái thị trường của họ. Tuy nhiên thì cái hệ thị trường của họ nó nhỏ hơn một chút, đó là hệ sinh thái Polkadot. Và họ đã xây dựng những cái sản phẩm rất là tốt ở trên hệ sinh thái này rồi. Hiện tại thì họ cũng nằm trong top 3 những cái ví mà được đánh giá là cao nhất ở hệ Polkadot. Và nhiều khi là sau khi mà họ đã dominate cái thị trường của hệ sinh thái Polkadot rồi thì họ sẽ có những bước nhảy ra, họ sẽ đi đến những cái hệ sinh thái khác để họ làm tiếp tục cái công việc mà thu hút thêm người dùng. Thì đó là cái định hướng của Polkadot về vision. Cái thứ ba là C98, thì đây là một cái định hướng của họ hơi khác một chút. Họ định hướng họ là một cái super app, và bản thân cái super app này để mình giải thích thêm thì mọi người có thể tưởng tượng nó như kiểu Grab ấy, thì là mọi người có thể làm tất cả mọi thứ ở trên cái nền tảng đó. Mọi người hoàn toàn có thể giao dịch, mọi người có thể đặt đồ ăn ở trên Grab đúng không? Thì ở trên ví của C98 họ cũng có rất nhiều tính năng khác. Nó gọi là siêu ứng dụng đấy. Đúng không? Staking rồi thì Bridge, rồi thì thậm chí là quay số trúng thưởng, rồi thì tất cả những cái ứng dụng mà mọi người có thể liên quan thì sẽ ở trong đó hết, và mọi người không phải đi đâu ra khỏi cái app đấy để mà mọi người hoàn thành cái hoạt động của mình. Vậy thì bây giờ chúng ta cùng nói sâu hơn một chút đi. Chúng ta cùng so sánh xem là cả ba cái dự án này thì có những cái ưu điểm gì đúng không? Vậy thì anh Đại có thể chia sẻ sâu hơn một chút được không? Về mặt hỗ trợ đi thì cả ba đều đang hỗ trợ rất là nhiều blockchain. MetaMask thì hỗ trợ tất cả các mạng EVM, và tất cả các mạng EVM chỉ cần họ phát triển thôi thì hoàn toàn có thể import được vào trong MetaMask. Đấy là cái điều rất là mạnh, bởi vì cái tính gọi là họ cho người dùng cái tính chủ động rất là cao khi sử dụng sản phẩm của họ. Subwallet thì họ đang cover tất cả cái hệ sinh thái Polkadot, tất cả các parachain ở trên Polkadot đều có thể ở trên đó được, và thậm chí họ còn support thêm cả Ethereum và BNB, hai cái chain rất là lớn. C98 họ đang hỗ trợ hơn 20 blockchain, và theo mình biết thì nó cả EVM và cả những cái gọi là không phải EVM như Sui, Aptos, những cái mà rất là mới, những cái blockchain mới thì họ cũng liên tục hỗ trợ. Và mình thấy đây là một cái điểm rất là mạnh của C98, là họ rất là nhanh nhạy với thị trường và họ liên tục cập nhật những cái mới. Nếu anh em nào mà ở trên đây mà tìm hiểu sâu về crypto thì cũng thể thấy là cái hệ sinh thái của C98 nó rất là đầy đặn. Họ có cả kênh YouTube, họ có cả những cái finance, họ có những cái tạp chí, tất cả nhiều thứ mà hình thành cái hệ sinh thái của họ. Thì mình nghĩ nó là một cái hệ sinh thái gọi là full circle, gọi là toàn vẹn tất cả mọi thứ ở trong đó. Nó đúng như cái định hướng của họ là super app ấy, thì cái hệ sinh thái của họ cũng đang rất là đầy đủ, toàn diện nhất, đúng không? Một cái thứ hai mà mình muốn nói đến đi thì sẽ nói đến cái trải nghiệm của người dùng trên cái ứng dụng của họ. Thì đối với MetaMask thì nó có một cái flow rất là tốt,
nghĩa là người dùng khi vào người ta sẽ nhìn thấy rõ là họ sẽ phải làm cái gì, và không có một cái gọi là cái Không có gọi là giao diện thừa đúng không? Mọi thứ Đúng nó rồi. đều nó rất là tinh tế và thực sự nó rất là trực quan để mọi người có thể gọi là vào và sử dụng được luôn đúng không? Không Đúng mất rồi. quá là nhiều thời Nó rất gian. là ít nút và nó rất là tối giản đấy. Tuy nhiên tính tùy biến của nó rất là cao, có nghĩa là như anh nói với em là bất cứ mạng EVM nào hoàn toàn có thể import được vào và họ cho người dùng cái trải nghiệm đó. Tuy nhiên thì họ sẽ không show hoàn toàn ra 100% nhé, nghĩa họ sẽ không đẩy hết tất cả các cái blockchain hỗ trợ ra, mà họ sẽ để ẩn hết tất cả mọi thứ. Khi mà em đăng nhập vào em chỉ được Ethereum thôi, và em nếu muốn dùng thêm mạng nào thì em sẽ ép thêm vào, thì nó sẽ được một cái là người dùng vào mới nó sẽ là không bị rối Bị loạn cái giao diện. Tuy nhiên nếu mà họ có nhu cầu cao hơn, hoàn toàn họ có thể làm được. Có thể tính tùy biến cá nhân ở đây là rất là ok đúng không? Đúng rồi, thì đấy có thể là một cái mà điểm rất là mạnh của MetaMask, và đến bây giờ anh vẫn thấy rằng là MetaMask là cái người làm tốt nhất cái điều đó. Đó thì đến Suppository thì cái giao diện và flow rất là tốt. Cái điều này thì mình cảm thấy khá là ok với Suppository. Tuy nhiên thì nếu mà anh em nào mà chưa hiểu về hệ sinh thái Polkadot thì sẽ có những cái điểm mà mình cảm thấy là nó sẽ gây gọi là confuse, gây khó hiểu cho người dùng. Giả sử như là XCM đi chẳng hạn, thì cái XCM này nó là một cái khái niệm đặc biệt ở trong Polkadot, là khi mà giao dịch các cái token ở trong các cái parachain khác nhau thì chuyển token nó sẽ qua cái XCM này. Nó gần như một dạng cầu nối bridge, nếu mà anh em hiểu đơn sơ nó như kiểu một dạng cầu nối bridge ở trong Polkadot. Thì nó là một cái khái niệm mới và người dùng phải hiểu được cái đó thì người ta mới dùng ví này một cách 100% được. Và giả sử cái nút XCM mình có để ở trên đây thì mọi người thấy là nhìn nó hơi giống cái nút refresh thôi. Thì cảm giác là cái giao diện nó đã tốt rồi, nhưng mà so với MetaMask, so với một cái ví mà rất là lâu đời cũng như là phổ biến thì nó vẫn còn một số những điểm mà nghĩa là chúng ta phải tìm hiểu qua một chút thì mới có thể dễ dàng tiếp cận đúng không? Đúng rồi. Sau đó thì đến C98 thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái giao diện của C98 rất là nhiều thứ, rất là đẹp, rất là lung linh. Tuy nhiên thì nó sẽ gây rối cho người dùng. Nhiều quá lại thành rối đúng không? Đúng rồi, bởi vì họ đang muốn build một thứ gọi là tất cả trong một all in one super app như vậy, thì cái việc mà để quá nhiều tính năng ở trong một cái ứng dụng nó cũng rất là khó. Mình như kiểu là nếu mà em chỉ có mỗi mua và bán thôi đúng không, thì sẽ có hai nút thôi, nhưng mà đây dùng rất nhiều các tính năng khác thì nó sẽ có rất nhiều nút, rất nhiều những cái feature ở trên cái màn hình, và nhiều lúc là sẽ hơi bị rối. Mới vào là sẽ bị ngợp. Đúng rồi. Thì cũng và cái flow của họ thì nó cũng không tốt được bằng MetaMask. Giả sử như là cái phần restore đi ở trong cái ví C98 thì nó sẽ bắt nhập password trước, sau đó thì mới nhập seed phrase các kiểu như sau, thì nó hơi ngược một chút với cái cảm quan bình thường mà anh sử dụng. Nên chia sẻ một chút về cái cá nhân anh đã sử dụng tất cả các ví này rồi, và cái ví C98 là một cái ví mà anh cảm thấy là nó không được thân thiện với người dùng cho lắm. Nó là cái ví duy nhất mà anh phải liên hệ với support để mà làm những cái việc ở trên đó. Và anh dùng cái này có thể là hơi phiến diện một chút, bởi vì anh đã dùng từ khoảng tháng 1, tháng 2 đầu năm, anh đã không sử dụng ví C98 nữa rồi, có lưu một ít tài sản trên nó và thỉnh thoảng nó check thôi, thì không sử dụng nhiều, nên là có thể là họ đã update những cái khác, nhưng mà cái lúc sử dụng thì nó vẫn hơi bị lag một chút. Và đây cũng là cái ví duy nhất mà anh phải support bằng người, gọi là support bằng cơm, Phải hỗ trợ nữa. để hỗ trợ. Còn các cái ví khác thì giao dịch cái flow rất là tốt. Nói thế là để chúng ta hiểu rằng là cái độ user friendly, độ thân thiện với người dùng, thì cả ba app này thì C98 anh đã là hơi thấp hơn một chút, và MetaMask thì mức rất là cao, rất là thân thiện với người dùng. Tiếp theo đó chúng ta sẽ đi đến cái phần tính năng đi. Thì tính năng của MetaMask nó rất là đơn giản. Tuy nhiên thì có hai điểm trừ. Điểm thứ nhất là cái hiển thị NFT của họ. Thì hiện tại là cái bản trên extension, cái bản trên web ấy thì nó không hiển thị NFT, và anh không biết làm thế nào để có thể chuyển NFT được, bởi vì nó không hiển thị ở trên cái extension đấy. Hơi khó quản lý đâu. Thì ở trong cái điện thoại thì lại có. Và một cái thứ hai là họ đang hơi khó để mà quản lý cái danh mục đầu tư của mình. Giả sử như em đang ở mạng BNB Chain đi chẳng hạn, em thấy tài sản BNB Chain của em đúng không? Tuy nhiên là em sẽ không thấy là cái tài sản ở trên ETH của mình, thì lúc đó em phải chuyển mạng cho em trước và em mới nhìn thấy tài sản. Còn hai cái này thì ở trên ví mà Suppository và ví C98 thì đều đang làm rất tốt. Nghĩa là tất cả tài sản dù bất cứ ở trên nào thì đều hiển thị ở trên cái portfolio đó, thì em sẽ biết được rằng là mình đang có tài sản như thế nào, không cần biết nó đang là trên gì. Và khi mà em dùng thì
anh nghĩ rằng là tương lai của crypto thì người dùng người ta sẽ không cần để ý nhiều đến cái chain nữa, và các cái ứng dụng như kiểu ví này sẽ đến một cái mức độ mass adoption, và người ta chỉ cần biết là người ta chuyển vào ví là được thôi. Thì đấy mới là cái mức mà người dùng người ta thực sự có thể là yên tâm sử dụng và họ không bị rào cản về mặt công nghệ đó. Ví thì ví MetaMask nó cũng hơi đơn thuần và nó sẽ không có những cái như kiểu là staking in app, thì đấy cũng là một cái điểm trừ nữa. Tuy nhiên thì nó là các cái tính năng mà đầy đủ những cái tính năng mà bình thường của một cái ví thì MetaMask cơ bản nhất, đúng không? Sang đến Swapwallet và C98 thì Swapwallet mới đây đã có bản trên mobile và mình đã sử dụng cái bản test này rồi và mình cảm thấy khá là ok, các cái tính năng đầy đủ và trình bày rất là gọn. Điểm cộng cho Swapwallet thì nó là tính năng crowd loan, nó là một cái tính năng mà đặc biệt trong hệ sinh thái Polkadot, khi mà người dùng người ta sẽ lắp cái lượng token DOT của họ để ủng hộ cho các dự án, và các dự án sẽ dùng cái token đó để họ đi đấu giá một cái slot parachain ở trên Polkadot. Thì cái này ở trên những app Binance cái kiểu thứ thì nó cũng có, tuy nhiên ở trên ví thì hầu như các cái ví ngoài hệ sinh thái Polkadot thì sẽ không có. Thì cái này cũng là một cái rất là mạnh của họ. Cái quản lý portfolio như anh nói cũng rất là tốt. Điểm trừ về mặt tính năng của Swapwallet thì họ không có cái swap in app. Em hiểu rằng là khi mà MetaMask hay là C98 em hoàn toàn thể swap từ 2 đồng token A sang đồng token B và ngược lại được, thì ở trên Swapwallet thì em sẽ phải cầm cái ví Swapwallet của em kết nối với một cái ứng dụng khác, có thể là một sàn AMM, sàn DEX gì đó, để mà em có thể swap token. Thì đây là một cái điểm trừ khi mà cái trải nghiệm người dùng cũng không thực sự tốt về mặt tính năng. C98 theo anh thì là một cái app mà đầy đủ tính năng nhất, bởi vì nó cũng đúng thôi, cái định hướng của họ là build một cái super app và họ sẽ quản lý portfolio rất là tốt, họ staking, thậm chí là họ có thể lấy process của những cái gọi là token test ấy, của hệ sinh thái như là Aptos hay là Sui ở trên ví của họ. Họ kết hợp rất là nhiều những cái blockchain ở trên đó, và họ thậm chí còn phát hành cả cái đồng C98 của họ này, phát hành cả stablecoin này và staking tất cả mọi thứ ở trên đó được. Và cùng với đó họ có rất là nhiều chương trình khuyến mãi ở trên cái ứng dụng của mình để thu hút thêm người dùng. Thì đó cũng nó sẽ dẫn chúng ta đến cái phần sau là cái định hướng của các cái sản phẩm và cái cách phát triển của họ đang như thế nào. Như chúng ta thấy ở đây, cái người dùng và cái chiến lược phát triển của ba cái ví này nó có một cái sự khác biệt với nhau, và từ đó thì chúng ta có thể thấy rất rõ qua sản phẩm. Ví MetaMask là một cái ví phổ cập và hiện tại đang có rất nhiều user rồi, tuy nhiên thì cái định hướng về mặt phát triển của họ đang chưa rõ ràng. Bản thân anh thấy rằng là cái việc mà ở trên ứng dụng điện thoại của họ nhá, đã cập nhật cái phần NFT đấy từ rất là lâu rồi, tuy nhiên ở trên Tension thì vẫn chưa có. Thì chúng ta có thể thấy rằng là có một cái gì đấy là cảm giác cái sản phẩm của họ đang bị rất là chậm cập nhật so với các cái khác. Thì chúng ta chưa nhìn thấy một cái xu hướng rõ ràng là họ sẽ định scale up như thế nào, họ sẽ định làm tiếp như thế nào. Cái vị thế họ đang rất tốt rồi, nhưng mà cái việc làm tiếp hay sao thì chúng ta chưa biết được. Một cái nữa, giả sử đi sang cái Swapwallet đi, chúng ta có thể thấy rất là rõ ràng là hướng đi của họ đang là như thế nào. Hướng đi của họ sẽ là dominate ở hệ sinh thái Polkadot, sau đó sẽ mở rộng sang các hệ sinh thái khác. Như chúng ta thấy ở đây rằng là họ có support cả BNB Chain và Ethereum rồi, thì đây là hai cái hệ sinh thái mà đang có nhiều user nhất. Và tuy nhiên thì chúng ta sẽ chưa thấy họ tập trung vào cái mảng đó, họ sẽ tập trung dominate ở Polkadot trước, sau đó mới mở rộng với khách hàng của mình. Thì đó là cái hướng mà mình nhìn thấy rất là rõ ràng. Hay ở C98 đi, chúng ta nhìn thấy một cái chiến lược thậm chí còn rõ ràng hơn là họ muốn tìm kiếm những cái người dùng trung thành. Khi mà người dùng mà đã dùng app C98 rồi, họ quen với cái đó rồi thì họ sẽ không rời đi nữa. Thì đấy là cái mà mình đang thấy C98 làm khá là tốt. Họ có những chương trình khuyến mãi, có những cái chương trình staking, cả cái đồng token của họ, cả cái stablecoin, và từ những cái chương trình đó thì họ sẽ kéo người dùng về với cái ứng dụng của họ, và sau đó thì họ sẽ cố gắng làm sao để người dùng không đổi, không chuyển sang một cái ví khác. Như các bạn, nếu mà các bạn cài đặt cái ví C98 ở trên web của mình ý, thì các bạn sẽ thấy rằng sau khi cài xong mà các bạn bấm connect ví MetaMask chẳng hạn, nó sẽ có ở trên các cái DApp hỗ trợ connect MetaMask thì nó sẽ bật pop-up ra ví C98 trước. Cái này hoàn toàn các bạn có thể tắt đi được nhá, tắt đi được, nhưng mà nó sẽ default như vậy, nó sẽ mặc định như vậy là bạn sẽ được pop-up ra C98 gợi ý về cái đó trước. Vậy thì nhiều người dùng nếu mà chưa
chưa thực sự là sâu về sản phẩm thì họ sẽ thấy cái đó và họ sẽ trực tiếp connect với C98 thôi, không vấn đề gì hết. Thì đấy cũng là một cái vừa gọi là điểm tốt của họ, là họ có thể đang đi rất là đúng hướng định hướng họ. Nhưng mà quay lại cái phía bên trên là về trải nghiệm người dùng, thì đối với anh nó là một trải nghiệm không tốt. Đó, thì đấy là những cái mà chúng ta có thể nói về định hướng và chiến lược của cả ba cái sản phẩm. Thì chúng ta có thể tổng kết lại một chút cả ba sản phẩm này là như nào không? Thì tổng kết lại đi, thì MetaMask là một ví có rất nhiều người dùng, đơn giản, tùy biến cao. Tuy nhiên cái điểm trừ của họ là ít tính năng, sản phẩm cập nhật hơi chậm, và cái khả năng scale up của họ đang là một cái dấu hỏi, bởi vì là chúng ta chưa nhìn thấy rõ ở trong sản phẩm của họ. Về Subcredit thì nó là một cái ví đem lại một cái trải nghiệm người dùng rất là tốt, có user lõi của họ rồi, là user của hệ sinh thái Polkadot. Hệ sinh thái Polkadot thì nếu mà anh em nào chưa biết thì cái hệ sinh thái đó nó khá là đóng, nó hơi thiên về mặt kỹ thuật, về công nghệ một chút. Thế nên là cái người dùng của họ nếu mà đã trung thành thì anh cảm giác là nó rất là trung thành. Nhưng mà để mà đi từ cái hệ cái người dùng lõi đấy ra những cái người dùng phổ thông thì nó vẫn là một cái bước khá là dài. Sản phẩm của họ thì liên tục cập nhật và cái khả năng scale up của họ là cũng khá rõ ràng rồi. Tuy nhiên thì tính năng của họ chưa đầy đủ, và cũng như chúng ta vừa nói thì cái hệ sinh thái họ hơi đóng ấy, thì nó cũng là một cái sự hạn chế nhất định về cái tập user của họ. Về ví C98 đi, thì đây là một cái ví mà anh đánh giá là về mặt tính năng họ đang đi đầu, và các cái chương trình khuyến mãi và cái định hướng để mà tiếp tục phát triển cái tệp người dùng của họ đang khá là rõ ràng. Họ cũng hỗ trợ rất là nhiều các blockchain khác nhau. Và tuy nhiên thì cái điểm mà anh cảm thấy rằng là nó điểm trừ lớn nhất của C98 đó là cái trải nghiệm người dùng ở trên ứng dụng thì chưa được sự tốt. Hoặc là có những cái mà việc build super app ấy nó là một cái tầm nhìn rất là rộng, tuy nhiên thì nó là cái bài toán mà ai mà thắng thì sẽ chiếm toàn bộ thị trường, và nó là một bài toán rất là lớn. Thậm chí là C98 anh thấy là một số cái giả sử như phần staking của họ ấy, thì khi mà họ ấn vào staking thì sẽ không được chuyển đến một phần khác của app mà sẽ được chuyển ra một cái trang staking.coin98, thì nó cũng là một cái điểm trừ, bởi vì là nếu mà họ đã muốn build một cái super app như thế rồi thì tất cả mọi thứ nó phải ở trong một cái cục, đúng không? Nên họ không muốn người dùng đi ra ngoài nữa. Vậy thì cái đó cũng là một cái trải nghiệm chưa tốt của người dùng, thì nó là một bài toán khá là lớn mà C98 cần phải giải trong thời điểm hiện tại. Như vậy là anh Đại đã tổng kết cho chúng ta về cả ba cái dự án ví. Vậy thì cái cơ hội nào ở trong tương lai thì sẽ được, nghĩa là mọi người sẽ thấy cái sự tiềm năng, thì anh Đại có thể chia sẻ thêm được không? Thì nói từ nãy đến giờ nó hơi thuần về công nghệ một chút, kỹ thuật nhiều quá, em đã thấy là kỹ thuật quá. Vậy thì anh Đại chia sẻ thêm một chút về cơ hội đi, và tiềm năng ở đâu? Chúng ta có thể thấy rằng là hầu hết các ví ở thời điểm hiện tại đều chưa có token. Nếu mà nhớ về cái thời điểm trước đây một vài tháng đi, chúng ta có thể thấy rằng là rất nhiều layer 2 đang chạy rất là tốt, Optimist, ZK Sync rồi Arbitrum, thì họ đều chưa có token. Tuy nhiên họ đã có sản phẩm và chạy rất là tốt rồi. Thì đó là một cái cơ hội khi mà chúng ta nhìn vào cái layer 2, chúng ta thấy những cái sản phẩm rất là tốt chưa có token, chúng ta để ý đến nó, chúng ta làm những cái airdrop. Như anh em Việt Nam, anh nghĩ là hình như đợt vừa rồi cái Optimist cũng được airdrop khá là nhiều, thì chúng ta có thể thấy rằng là đấy cũng là một loại cơ hội, đúng không? Không phải là chúng ta cứ phải mua token thì chúng ta mới là có cơ hội, thì cái việc nhận airdrop đấy cũng là một cơ hội. Và ở thời điểm hiện tại các ví hầu hết cũng chưa có token của mình. Anh biết là có C98 và có cái TWT là cái ví Just Wallet thì là hai cái mà đã có token rồi, còn lại hầu hết các ví thì đều chưa có. Thì đó cũng là một cái cơ hội để chúng ta có thể săn airdrop ở trên các cái token này. Và như chúng ta có thể trao đổi ngoài lề một chút đi, các quỹ đầu tư đang đầu tư rất nhiều vào các cái sản phẩm ví. Vậy thì họ đầu tư vào cái gì khi mà không có token, đúng không? Các cái sản phẩm ví thì hiện tại họ chưa trả cái phí của người dùng từ ví, từ cái dịch vụ, nghĩa là chưa thu phí, đúng không? Thì làm thế nào để họ có lợi nhuận? Cái bài toán ở đây sẽ là họ sẽ đầu tư theo dạng là bao giờ cái sản phẩm đó unicorn thật sự có nhiều dùng thật sự lớn thì lúc đó họ mới thu lợi nhuận về. Và lúc này thì phát hành token hay là thu phí từ trên đó thì nó đều là một cái option rất là tốt để mà quỹ có thể thu về. Thì chúng ta có thể đi theo các quỹ ở thời điểm đó, hoặc là ở cái thời điểm hiện tại nhá, cái ví nào cũng muốn thu hút thêm người dùng, đúng không? Thì chúng ta có thể vào, chúng ta làm những chương trình khuyến mại trên ví, giả sử ví C98 chẳng hạn, rất nhiều chương trình khuyến mại, hay là ví Subwallet thì
họ cũng có những cái chương trình min NFT free ở trên đó, thì chúng ta hãy cứ follow những cái hoạt động như thế đi. Nếu mà thấy sản phẩm đủ tốt và tin vào cái tiềm năng của cái dự án đấy thì hoàn toàn chúng ta có thể tin rằng là đến một cái lúc nào đó họ sẽ airdrop cho mình một cái sản phẩm xứng đáng. Như là con Aptos, mọi người min con NFT của họ đúng không, và họ đã airdrop cho mỗi người chắc chắn là tối thiểu cũng phải được 1.000 USD, là cái giá thấp nhất là chúng ta bán. Thế nên là anh nghĩ rằng đây là một cái cơ hội rất là tốt trong cái mùa downtrend. Chúng ta có thể follow những cái dự án này và tìm kiếm những cái cơ hội như là airdrop hay chương trình khuyến mại ở trên đó. Đó thì đấy là cái cơ hội mà chúng ta có thể tìm kiếm được trong các cái sản phẩm ví. Tuy nhiên thì ở trên thị trường hiện nay cũng có rất là nhiều các cái dự án, và để tránh mất thời gian của các bạn thì các bạn nên tập trung vào các cái dự án có sản phẩm tốt. Và các bạn cũng có thể phân tích giống như anh Đại vừa mới chia sẻ đúng không? Chúng ta có thể phân tích từ hệ sinh thái, từ số lượng người dùng cho đến là định hướng phát triển của cái dự án đấy ở trong tương lai để tìm kiếm các cơ hội trong các cái dự án này. Và rất là cảm ơn các bạn đã lắng nghe những cái chia sẻ của kênh Cá Coi. Rất là mong các bạn sẽ tiếp tục đồng hành và ủng hộ kênh Cá Coi để chúng mình có thể sẽ ra các cái sản phẩm chất lượng hơn ở trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào.